Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhóm thanh niên vào cửa hàng tiện lợi vác thùng bia định mang về nhưng quên tính tiền. Bác bảo vệ vào nhắc nhân viên thu ngân chú ý. Thế vậy, nhóm thanh niên này bỏ về kéo thêm đồng bọn quay lại dùng hung khí đánh bác bảo vệ tới tấp, chấn thương đầu. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tối ngày 29 tháng 6 chia sẻ với chúng tôi, ông Võ Thành Được, 48 tuổi, ngụ quận 12, thành phố. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Hồ Chí Minh, cho biết vẫn chưa hết đau đớn và ám ảnh sau khi bị nhóm thanh niên nghi trộm cắp đánh. Dùng tay chỉ vào đầu và mặt đang bị sưng tấy và đau nhức, ông Được kể, khoảng 2 giờ sáng ngày 27 tháng 6, ông làm bảo vệ và đang ngồi trong xe trước cửa hàng tiện lợi trên đường Hoàng Hoa Thám, phường 13, quận Tân Bình, thành phố. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh, thì thấy có một nam thanh niên đi cùng hai thanh niên khác vác thùng bia từ kệ hàng xuống. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó thanh niên này mang thùng bia lại bàn trong cửa hàng ngồi rồi nhìn ông. Thấy ông Được nhìn vào tỏ vẻ nghi ngờ, một người trong nhóm này tới lấy thêm kem rồi quay lại ghế ngồi nhưng chưa tính tiền. Thế vậy, tôi vào nhắc nhân viên chú ý nhóm thanh niên này vì lấy hàng nhưng chưa tính tiền. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này nhóm thanh niên hình như thấy quê quá nên để lại thùng bia, kem rồi bỏ đi về. Ông Được kể bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cửa hàng tiện lợi nơi xảy ra sự việc khoảng 5 phút sau, nhóm thanh niên này kéo thêm 2 đồng bọn, tổng 5 nam thanh niên, quay lại cửa hàng, cầm thêm khúc cây sắt lao vào đánh tới tấp ông Được. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do đang ngồi trong xe và bị đánh hội đồng bất ngờ nên ông Được không kịp bỏ chạy. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hậu quả, người bảo vệ bị đánh chấn thương đầu, mặt và phần hông bên phải. Theo ông Được, lúc nhóm thanh niên này kéo đến thì một trong số này nói, lúc nãy mày nói bạn tao cái gì, rồi lao vào đánh mà không để ông giải thích lời nào. Thấy ông Được bị đánh, người dân và nhân viên cửa hàng chạy đến hô hoán thì nhóm này mới dừng lại, vứt bỏ hung khí rồi nhanh chóng tẩu thoát. Sau đó cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vụ việc được trình báo công an phường 13 xuống ghi nhận và lấy lời khai nhân chứng. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Được bị đánh thâm tím, mặt mày phần đầu sưng to do bị đánh. Theo nhân viên tại cửa hàng tiện lợi, sự việc diễn ra nhanh và nhóm thanh niên này rất hung hăng. Đây là lần đầu tiên nhân viên bảo vệ bị đánh như thế này. Do nhóm thanh niên chưa thực hiện được hành vi trộm cắp vì hàng hóa chưa mang ra khỏi cửa nên không thể bắt giữ tại trận. Thay vào đó, người bảo vệ chỉ phòng ngừa trộm cắp khi phát hiện có người mua hàng mà không trả tiền. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau sự việc, ông được công ty bảo vệ hỗ trợ 200.000 đồng để khám sức khỏe nhưng ông vẫn chưa đi, hiện vẫn còn đau nhức khắp người. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Được chia sẻ, ông làm bảo vệ ca tối từ 6 giờ tối đến 6 giờ sáng hôm sau tại cửa hàng tiện lợi này được hơn 1 năm nay, với mức lương 5 triệu đồng trên tháng. Nhóm đối tượng đánh gãy cả chiếc ô của bảo vệ. Theo người dân chứng kiến, nhóm thanh niên trên có thể ở khu vực gần cửa hàng tiện lợi và họ mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc xử lý. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông bảo vệ tội nghiệp lắm, bị đánh vậy mà không dám đi bệnh viện vì sợ tốn tiền. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hôm qua nay ông ấy cũng than đau nhức, nhìn mặt sưng húp lên mà thấy thương. Một người dân gần đó chia sẻ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.